Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So this video will be in both languages, English and in Vietnamese. Video này sẽ cho cả hai thứ tiếng, là tiếng Việt và tiếng Anh nha các bạn. And I will talk about a topic which is quite commonly asked and which is quite pressing to me and to a lot of other IELTS teachers as well. That is why cramming will never work and ensuring good score when you study at a teacher or a center. Cái chủ đề hôm nay là một cái chủ đề khá là nhức nhối mà mình và các bạn giáo viên dạy IELTS khác đang cũng rất là quan tâm, đó chính là tại sao học cấp tốc nhồi nhét trong vòng 2-3 tháng cuối, nhồi nhét trong 2-3 tháng thôi mà đòi điểm cao là sẽ không có work, nó sẽ không có làm được. Tại sao các bạn không nên học cấp tốc? Và cái thứ nhì đó chính là đảm bảo đầu ra, đảm bảo số điểm. Okay, so basically first let's talk about why cramming will never work. Đầu tiên mình nói là tại sao học cấp tốc, học nhồi nhét trong 2-3 tháng cuối, 2-3 tháng sẽ không có hiệu quả. Well, basically the IELTS exam is a compilation of a lot of knowledge, I have to say. And the test format is standardized, but it's difficult. And as you have to understand that the IELTS exam, the knowledge, it's spread from all the way of your 12 or 13 years of education of English. And you put it in one exam. So it's a massive amount of knowledge. Các bạn phải hiểu một điều là cái cuộc thi IELTS này á, nó tổng hợp tất cả những cái kiến thức từ cỡ 12 năm học tiếng Anh các bạn, hoặc thêm 13 năm nếu các bạn học chương trình của Anh. Nếu các bạn học chương trình của Anh đi thì 13 năm thì cái lượng kiến thức nó rất là khủng khiếp, nó cộng vào trong một cái cuộc kỳ thi như vậy. Và cái format, cái định dạng của đề thi nó cũng không hề là dễ dàng để mà làm. So basically that exam is difficult. And the amount of knowledge is just a lot. So you actually took 12 or 13 years to be able to learn that in public school, among other subjects, yes. Do you really think that you can do that? You can really just squeeze everything into 2 or 3 months and then deal with the test formats and then learn new words and everything just in 2 or 3 months? You really think so? Các bạn học 12 đến 13 năm ở trong trường phổ thông để mà có thể có những cái kiến thức tiếng Anh như thế cùng với những môn học khác mình biết. Nhưng mà liệu các bạn có nghĩ là các bạn có thể gom tất cả lại còn 2 đến 3 tháng để mà học không? Lại còn đương đầu với những cái bài test nữa, rồi còn học từ mới nữa. You really think you can do that? Các bạn nghĩ thực sự mấy bạn có thể làm nổi không? If you are a machine that has been upgraded like so much, then maybe you can do that. But even so, the machine will become very hot and maybe it will be damaged, right? Because you force it to work too much in one short amount of time. Nếu mà là một cỗ máy mà được nâng cấp hoàn mỹ đi thì có thể nó làm được đấy, nhưng mà chắc chắn cỗ máy nó sẽ nóng lên rất nhiều và nó giống như là có thể nó bị hư hỏng tại do các bạn bắt buộc nó phải dồn ép nó trong một cái khoảng thời gian ngắn như vậy, phải hoàn thành một cái tác vụ nào đó. Unfortunately, the human brain is not like that. Xui thay là cái não người nó không có giống như cỗ máy nha các bạn. We absolutely need some time to absorb the knowledge and to learn the skill. So normally, if I teach my students, okay, they are from, let's say, grade 10, 11 or 12 of high school, and it took them like, you know, when they approach the IELTS materials to learn, they say that, oh my god, it's so hard. And it took them almost 1 year or more to be able to absorb all the knowledge in IELTS and to deal with test format, more than 1 year, okay? And after that 1 year, if they study according to the right way that I told them, then they get 6.5 or maybe even overall band 7. Những cái bạn mà mình dạy á,
thì thực sự là từ lớp 10, 11, 12, nhưng mà khi mà họ tiếp xúc với lại cái kỳ thi IELTS á, tiếp xúc với lại cái tài liệu IELTS á, thì họ nói sao khó quá vậy thầy. Để các bạn thấy không? Cái IELTS nó vốn nó khó hơn trong trường phổ thông luôn. The IELTS actually a bit harder than in the high school. Và đương nhiên là sau khoảng một thời gian hơn 1 năm họ đã tiếp xúc và họ đã học những cái cơ bản, họ học những cái kiến thức nền của IELTS rồi, họ mới đi luyện đề. Và phải hơn 1 năm thì họ mới có thể lấy được cái 6.5 overall hoặc 6 chấm, hoặc là nhiều bạn lên được 7 chấm. Nhưng mà không có cái chuyện mà cấp tốc luôn nha các bạn. But basically there's no way you can do it in like 2 or 3 months, okay? Không có cách nào mà có thể làm nổi trong 2-3 tháng đâu. Well, some people they say that okay, I can study day and night because I can just focus all my effort into IELTS and only IELTS in that 2 or 3 months, and I can do that. Okay, if you can do that, then you are one of the genius. Một số người có thể nói là ok, bây giờ tôi không học cái gì khác, tôi chỉ học IELTS thôi, tôi tập trung vào IELTS trong vòng 2-3 tháng đó thì tôi sẽ đạt được cái chỉ tiêu. Nếu mà các bạn làm được thì các bạn quả là thiên tài đấy. You're actually a genius. But see, how many genius are there in percentage in a population? Nhưng mà liệu có bao nhiêu phần trăm những người thiên tài trong cái cộng đồng này? Không có nhiều đâu. That's not much. Not many people are geniuses. Anyway, do you really think that you can do everything like that in 2 or 3 months? I don't think so. Liệu các bạn nghĩ các bạn sẽ làm nổi trong 2-3 tháng, đòi cấp tốc 2-3 tháng được không? Tôi không nghĩ là các bạn làm nổi đâu, thiệt luôn á. Okay, some people who already has very good English and they learn very well in high school, then they can actually do that in 2 or 3 months because they just need to get used to the test formats. But basically that amount of people, it's not much. I would say maybe 20 to 30% of the cases that come to me to study. Khoảng 20 đến 30% những cái trường hợp mà các bạn tìm đến mình để học á, là những bạn mà có kiến thức nền trong trường phổ thông rất tốt và các bạn học rất đàng hoàng. Thì các bạn cũng chỉ cần là 2-3 tháng để mà làm quen với cái cấu trúc đề và có thể giải đề thì các bạn cũng có thể hoàn thành được chỉ tiêu các bạn mong muốn. Nhưng mà cái số lượng là có 20-30% thôi. Do you really think that your level is very good to begin with? Các bạn nghĩ là cái level, cái mức độ các bạn á, nó là rất tốt không? Các bạn có nghĩ là như vậy không? I don't think your levels are that much. Basically, like 70% of people who come to me to study, their levels are just about 3.0 or even 2.5 or 2.0 IELTS academic overall. Gần như 70% các trường hợp tìm đến mình là mức độ IELTS cỡ 3 chấm trở xuống, 3 chấm, 2 chấm rưỡi, 2.0 academic gì đó. And normally it would take them like, I think, more than 1 year, like 1 year, 3 months, 1 year, 2 months, something like that, to get like 6 or 6.5. Thường á, là những cái bạn mà như vậy á, thì tốn khoảng 1 năm 2 tháng, 1 năm 3 tháng gì đó để có thể mà được đến 6 chấm, 6.5 academic nha mọi người. And I'm talking that for my real experience, okay? I'm not threatening you, I'm not trying to say that, oh my god, you need a lot of time. I'm just telling you the truth. Tôi chỉ nói sự thật thôi. Tôi không có đang đe dọa với các bạn đâu, thật luôn á, nói thiệt luôn á. So basically there's a lot of places a lot of centers who advertise that you can get IELTS 7.0 in 2 months. Có nhiều trung tâm họ gọi là quảng cáo mà là theo kiểu mà trong vòng 2 tháng nó được 7 chấm. Something like that, một cái giống vậy đó. Thực sự họ quảng cáo như vậy là do cái nhu cầu thị trường muốn những cái lời nói dối đó, muốn nghe lời nói dối đó thôi. Basically the centers they falsely advertise like that because of the demand of the market. Because people want to hear lies. They want to hear like sweet lies, things that is unrealistic. But the truth is cold, the truth is bitter, and you have to swallow that in order to succeed in your endeavor, in your IELTS test preparation, okay?
cái sự thật nó đắng cay lắm. Các bạn bắt buộc là các bạn phải chấp nhận cái sự thật đó, phải nuốt cái sự thật đó để mà các bạn có thể mà thành công được trong cái chuyện mà học IELTS nha các bạn. If you just listen to these lies and you believe in it, you will forever be fooled and you lose a lot of money without achieving any result at those places, okay? At those centers, okay? Nếu mà các bạn cứ nghe theo những cái lời mà nói dối, những cái lời mà quảng cáo xạo, quảng cáo láo như vậy thì các bạn chỉ tốn tiền mà thôi. Tốn tiền vô ích, chẳng để làm gì cả. Tốn thời gian nữa. Okay, now the next thing I'm going to talk about is ensuring good score. So a lot of centers, a lot of places, and maybe a lot of people who come to me to study, sometimes they ask like, Teacher John, are you able to ensure me that I will get like IELTS 6.5 or 7 in the exam? And often they ask to study at my place for only like 2 or 3 months. Có nhiều người tìm đến John học á, hoặc là có nhiều trung tâm á, họ đảm bảo đầu ra, họ quảng cáo ra kiểu như vậy. Và có nhiều người mà tìm đến John, họ hỏi là thầy John, thầy có thể đảm bảo cho tôi được là 2-3 tháng tôi học được lên 6.5, 7 chấm hay không, hay là một cái con số nào đó. Well, actually I have heard this too many times and I'm very tired with it. I thought that basically this kind of question it's very bad. This kind of question, it's a bit disrespectful, I have to say. Thật sự đối với tôi á, thì tôi nghe cái câu này cũng khá nhiều lần rồi và tôi cảm thấy cái câu này nó khá là không tôn trọng. First, why I said it disrespectful? Because first, you disrespect yourself as a person who asked me this question. As a learner, you disrespect yourself because as a learner, you have the responsibility to study and study really hard on your own. That is your own responsibility to ensure your success. But when you ask the teacher that, Teacher, can you ensure me that I will get that score? You are putting a lot of pressure, you're putting that responsibility of yours to the teachers. And it's like, it's a very irresponsible thing to do, you know? Cái chuyện đảm bảo đầu ra thực sự mà nói, khi mà các bạn hỏi cái câu đó, bạn mở miệng ra hỏi câu đó, tức là các bạn đã không tôn trọng bản thân các bạn. Đầu tiên là cái người học. Bản thân người học á, thì phải có nghĩa vụ và trách nhiệm cho chính bản thân họ là học và học rất là chăm chỉ để có thể gọi là đảm bảo cái sự thành công của họ trong kỳ thi. Nhưng mà một khi họ mở miệng ra, họ hỏi giáo viên là thầy cô có thể đảm bảo đầu ra cho em được không? Thầy cô có chắc chắn em được điểm đó không? Tức là họ đã đặt rất là nhiều áp lực và họ đặt cái trách nhiệm mà lẽ ra phải là của những người học lên trên cái người dạy, lên trên cái người thầy cô. Và cái việc làm đó rất là vô trách nhiệm đối với chính bản thân các bạn. The second thing why I said is this disrespectful, it's okay, let's talk about the centers who basically advertise that they can ensure a good score in such a short time. Okay, cái thứ hai tại sao mình nói nó là vô trách nhiệm, nó là không tôn trọng. Hãy nói về bây giờ những cái người mà những cái trung tâm đi mà quảng cáo là bạn bắt đầu ra trong vòng thời gian ngắn. Basically, as learners, as teachers, or as business owners, there's a lot of risk involved in teaching. And you cannot ensure that all of your students will get that target score that they deserve. Because there are so many factors involved. Think about it. Students, do they go to class on time? Do they do the exercises in full? Do they do enough? Can they absorb that knowledge efficiently or not? Do they really have a good psychological ability to deal with the exam? In the exam day, are they sick or healthy? Are they very nervous that could affect their exam's result? All of these things can basically ruin your day,
can ruin their exams result. Như là một cái người mà chủ doanh nghiệp mà làm trung tâm Anh ngữ chẳng hạn, hoặc là một cái người giáo viên, thì luôn luôn các bạn biết là nó có rất là nhiều cái rủi ro có thể xảy ra. Ví dụ một cái người học á, liệu là họ có làm bài tập đầy đủ hay không, họ có hiểu bài hay không, họ có đi học đầy đủ hay không, có trễ nải hay không, họ có tiếp thu kiến thức được tốt hay không, lớp có bao nhiêu người, lúc đi thi sức khỏe họ như thế nào, tâm lý họ như thế nào. Tất cả những cái điều như thế nó đều có thể ảnh hưởng, nó có thể là dẫn đến một cái kết quả không như ý trong kỳ thi. So basically, there's a lot of risk involved in teaching a student that you have to take into consideration. Cho nên có rất là nhiều cái nguy cơ mà nó có thể nó đeo bám một cái người mà dạy học. Thì so basically ensuring good score, that's why I say it's disrespectful to the student and to the centers that advertise these things as well. And basically that is irresponsible because you are falsely advertising things that you cannot deliver. Thực sự cái chuyện đảm bảo đầu ra đối với người học và cái người mà chủ doanh nghiệp làm trung tâm Anh ngữ, đó là một cái điều rất là vô trách nhiệm đối với người học, vô trách nhiệm đối với chính bản thân họ nữa, và nó không có tôn trọng người khác, tại vì nói dối, tại vì quảng cáo xạo, quảng cáo láo. Okay, but I have to say why centers are forced to advertise it like that. It is also because the public, everyone wants to achieve the IELTS score with as little amount of money and effort as they can possibly give. So because of that, false advertising proliferates, and because of that, centers are forced to falsely advertise these things. And of course, learners, when they hear these things, oh my god, it sounds so good, they will listen to it and they will apply to study at these places, which is great for the English teaching industry, right? But absolutely bad for the learners. Đương nhiên là tại sao mà những trung tâm này lại phải là tập trung vào cái chuyện đó, vẫn phải quảng cáo xạo, quảng cáo láo như vậy. Tại vì họ bị bắt buộc làm như thế. Tại do cái thị trường, những người học á, thực sự ai cũng muốn bỏ ra càng ít tiền càng tốt, càng ít nỗ lực càng tốt để đạt được ban điểm. Cho nên khi họ nghe những cái lời quảng cáo đó, họ nghe bùi tai quá, nghe sướng tai quá, thì họ nghe thôi, xong rồi họ đăng ký học. Thì đương nhiên điều này rất là tốt cho cái ngành công nghiệp Anh văn, Anh ngữ, nhưng mà cực kỳ tệ cho những người học. In general, in the long run, people lose a lot of money, and then they lose their time and effort, and they become tired of learning English, which is very bad because they are ruining their future, they are ruining their career prospect before they can find a good teacher. Về lâu dài thì cái chuyện mà học ở những cái trung tâm như thế, học mà quảng cáo như thế, thì nó sẽ ảnh hưởng không nhỏ. Nó làm giống như là phá hoại cái tương lai của những người học, làm cho họ cảm thấy là mệt mỏi chán chường học Anh văn trước khi mà họ gặp được một cái người giáo viên tốt. So basically, ensuring good score, it's absolutely impossible to do, really. Even I've been in this business for like quite some times, but when people ask me, I would say that no, I cannot ensure that. If you want to ensure that, you go to these places. Thật sự nhiều người hỏi mình như vậy với cương vị một cái người mà làm trong ngành cũng khá lâu, thì mình mới nói là không đảm bảo được đâu. Nếu các bạn muốn đảm bảo, các bạn đi qua mấy trung tâm đảm bảo mà học. Well, it's because I don't want to lie to them. Tại vì mình không muốn nói dối mọi người. I don't want them to waste their time in false illusion. Tôi không có muốn là phí phạm thời gian các bạn ở trong những cái ảo tưởng mà vô ích, một ảo tưởng sai lầm. Anyway, well, you might
say that okay, your opinion is too strong. Các bạn có thể nói là cái nhận định của tôi nó quá mạnh, nó quá là tiêu cực chẳng hạn. You can say that my opinion is too negative. And you might look at education as a kind of service. Like when you buy a product, you have to make the seller ensure the quality of the product, right? So teaching should be the same, right? No. Teaching is a special kind of service. And the responsibility is spread among the learners and the teachers equally. But most of the time, it's the learners. So you have to understand that it's different from selling a product. When selling a product, the product quality can be ensured very easily by testing. And the sellers has a complete control over like the quality of the product. So that's why you can make them ensure. But in teaching, this is not the case. So absolutely you cannot say that you cannot ensure good score, okay? Các bạn có thể nói là trời, cái thầy này tiêu cực quá. Dạy học nó cũng giống như bán hàng thôi mà, nó cũng giống như bán đồ, một cái dạng dịch vụ thôi mà. Nhưng mà thực sự nói các bạn biết là dạy học á, mình không thể đảm bảo được, tại vì cái trách nhiệm nó chia đều ra là người học và người dạy, nhưng mà phần đông trách nhiệm là của cái người học, trách nhiệm bản thân á. Còn cái chuyện bán hàng thì đương nhiên chất lượng sản phẩm nó có thể đều được đảm bảo bởi cái sự mà giám sát của người bán một cách hoàn toàn luôn, đảm bảo hoàn toàn được luôn, rất là dễ dàng. Cho nên người mua mới có quyền là đòi đảm bảo chất lượng sản phẩm. Nhưng mà cái chuyện dạy học nó không có giống như vậy. Nó quá nhiều rủi ro và không thể nào đảm bảo đầu ra được nha. Just remember that and do not ask that disrespectful question again, okay? Các bạn phải nhớ điều đó và nhớ đừng có hỏi cái câu mà gây ra cái câu mà không tôn trọng người khác như vậy nha. Okay. Right, so this is the content of the video. I hope you found it helpful. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add me as friend on Facebook, okay? Các bạn, hy vọng mình làm video này là hữu ích cho các bạn nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới. Các bạn có thể follow Facebook mình, theo dõi Facebook mình, nhưng mà đừng kết bạn Facebook mình nha. See you in my next video. Bye bye.